Trung Nam Audio hân hạnh chào đón quý vị và các bạn trên một cái sản phẩm Bose S1 Plus. Đây là một phiên bản mới ra mắt tháng 7 năm 2023. Trên tay tôi là một chiếc loa Bose S1 Plus chính hãng, được trang bị các bạn rất là nhiều những cái tính năng độc đáo, trong đó có những cái tính năng chơi karaoke cũng như là guitar. Ngoài ra thì chơi những cái dòng nhạc trữ tình hay acoustic, nó sẽ là những cái sở trường của Bose S1 Plus, với những cái tính năng hệ thống điều khiển electro cũng như là các cái mặt trước của e căng của nó thì nhìn rất là bóng bẩy. Tôi đang quay cho các bạn, đây là mặt sau của nó. Mặt sau của nó nhìn rất là sang trọng và có một cái độ bóng và có những cái tính năng điều chỉnh rất là thông minh. Có lẽ rằng với những cái khai thác những cái dòng Bose Plus này thì các bạn sẽ phải có một cái thời gian để các bạn có thể khai thác được tất cả những cái tính năng. Nhưng đối với tôi thì tôi sẽ nhìn ra những cái tính năng của nó khi các bạn sử dụng những cái nút kia. Thì các bạn đây, ví dụ như cái nút này chẳng hạn, ví dụ các bạn bấm vào đây thì nó sẽ có những cái nút chat này, chúng ta sẽ điều chỉnh giảm xuống hay là tăng lên, đấy là một cái thông minh. Rồi nút thứ hai nó sẽ là nút bass, các bạn có thể tăng bass lên này, đó, các bạn có thể bắt theo núm là, và như vậy là xong. Còn đây là những cái nút volume chúng ta điều chỉnh theo guitar hay là chơi karaoke. Tôi đang sử dụng tính năng nhạc nên tôi sẽ cho những volume của dòng nhạc này lên, đấy là những tính năng hiện đại. Còn đây là những nút cắm guitar hay là đàn, cái này thì có lẽ rằng là những người am hiểu audio, các bạn chơi karaoke, chơi guitar đều rất là biết cái điều này, tôi không cần giới thiệu nữa. Quan điểm của tôi đánh giá cái sản phẩm này với công suất của nó tôi nghĩ sẽ đạt tầm được khoảng 200W và mức pin của nó 7 tiếng. Chỉ cần hai cái điểm đấy thôi chúng ta đã có thấy rằng cái điểm khác so với những phiên bản cũ trước đây. Cái độ chi tiết chơi ngọt ngào của nó rơi rất là ấn tượng, đặc biệt là càng nghe guitar bao nhiêu chúng ta càng thấy độ nét, độ sắc nét của nó ấn tượng bấy nhiêu. Các bạn hãy cùng thưởng thức như thế nào. Tôi sẽ mở thêm một đoạn guitar cho các bạn để các bạn thấy rằng độ chi tiết của nó như thế nào. Còn karaoke sẽ có video sau, bạn chờ nhé.
không ạ? Với cái độ chi tiết, độ ngọt ngào của nó rất là cao. Còn với những cái dòng loa Bose S1 Plus này, các bạn có thể kết nối pair hai loa cùng một lúc, tạo cho các bạn một cái hệ thống stereo ấn tượng mạnh mẽ, cũng như là khám phá những công nghệ ấn tượng về những chất lượng âm thanh cũng như là karaoke và guitar. Trung Nam luôn luôn chào đón quý vị và các bạn với một cái model mới, cũng như là khám phá những tính năng độc đáo về công nghệ của sản phẩm Bose, một thương hiệu đẳng cấp từ Mỹ. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Các bạn có thể đặt hàng hoặc là liên hệ qua cái hệ thống của Trung Nam tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Vũng Tàu. Chúng ta luôn luôn chào đón quý vị và các bạn. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.